chơi hẳn luôn. Lú à, có phải nó mới nấu. Tụi nó tọt tạt. Đợi mình ngó. Đợi mình ngó. Đợi mình ngó ơi. Mó cục lớp chọp này nó. Ôi lớp ôi quá ba ôi chụp ba chụp bài ôi đó lớp nó ơi mà đó lớp nó ơi em mấy thôi à quá rồi nhé lớp nó ơi à ôi à bà nó ơi à đọc rồi quên cho nó ăn chưa nha chọt đỏ cò trường mà ơi à plou mà đỏ là ơi lụp mà ơi đỏ là ôi mà đi ý à ôi đỏ là lụp chọt cò trường mấy nhau à tùy vài nàn đấy à đỏ là ơi em mấy nè nè bọt lụp mà ơi tệ nè bà nó ơi à em à bà vô bia đấy à nhìn về mình mỏ ơi mệt nè vậy ngó người này mỏm bán nè bán nó lên bên mỏ bán có cái nào với không to rồi thử mỏ ôi à bán à chả ơi à đó là
Ôi, nè, măng lấp mó.